Bàn phím cơ Asus M801 của Tin Học Ngôi Sao. Đây, dây cắm rời. Dây bọc dù. Dây bọc dù. Đấy. Điều chỉnh LED FN lên xuống. Cảm giác bấm thì cũng được, khá ổn. Đây có thể nâng cao hơn một chút thôi, có thể nâng cao hơn. Đây cũng có một điểm là các bạn để ý này. Bàn phím thông thường. Đây các bạn để ý phím 6 nhé. Phím 6 đi kèm sẽ là phím mũ, 7 sẽ là dấu bà, 8 là sao này, 9 mở ngoặc tròn trái. Đây, không tròn phải, cộng bằng. Nhưng đối với bàn phím Asus M801 so sánh số 6 này sẽ là và này, 7 lệ gạch ngang này, không bằng này. Đây, đây số 6 đây. Số 6 đây. Số 7. Đây thiết kế phím khác nhau này, hiển thị khác nhau này. Tiếp đến là nút Enter này. Đây Enter là ngang này, Enter đây sẽ thiết kế. Theo tìm hiểu thì đây là thiết kế chuẩn ISO. Đấy, phím Shift này, bên cạnh Shift sẽ là Z luôn. Nhưng đây bên cạnh Shift sẽ là có phím này. Nhưng khi đấy, khi thực hiện bấm phím số 6 nhé, mình tiếp bấm số 6 này. Số 6 thì vẫn ra số 6 nhé. Anh Shift này. Này 6 vẫn ra 6 này. Nhưng khi bấm Shift 6 đấy, Shift 6 trên layout hiển thị
là dấu và nhưng trên bàn phím này, nhưng đúng là chức năng lại là vẫn là dấu mũ như bàn phím thông thường. Đến tí này, trên bàn phím hiển thị không là dấu bằng, không này vẫn đúng nhé, nhưng shift không, shift không. Đấy, không ra dấu bằng, mà dấu bằng lại nằm ở đây. Mình thì dùng không quen bàn phím này, có lẽ nếu như muốn sử dụng được thì phải thay cây cáp. Mình quyết định là sẽ liên hệ tin học ngôi sao và đổi trả bàn phím này. Hiển thị không đúng như, mình không biết chuẩn gì nhưng nó hiển thị không đúng như trên bàn phím layout hiển thị. Còn về cảm giác bấm thì vẫn